tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Cusay by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc những cái đường viền hình răng cưa như thế này. Đầu tiên là cái thứ nhất thì mình sẽ móc đó là mũi đơn ngược nhá. Mũi đơn ngược tức là bình thường các bạn sẽ móc xuôi theo chiều này. Bây giờ các bạn sẽ móc giúp mình một hàng mũi đơn nhưng mà nó ngược sang hướng bên này. Tức là bình thường mình móc theo chiều ngược kim đồng hồ, thì bây giờ mình sẽ móc theo chiều là xuôi kim đồng hồ. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi bính như bình thường. Sau đó thì thay vì móc sang bên này, các bạn sẽ móc sang bên này một mũi đơn. Mình cũng đâm xuống rồi lấy dây lên như thế này, rồi móc dây qua. Bên này cũng thế, sang cái mũi bên cạnh nhé. Các bạn móc một mũi đơn, tiếp tục sang mũi tiếp theo, một mũi đơn, tiếp tục cứ như vậy cho đến hết hàng là mình sẽ được một cái hàng răng cưa. Một mẹo nhỏ là khi mà móc ấy thì các bạn như thế này thì các bạn giữ kim như thế này, các bạn giữ kim như thế này thì các bạn sẽ móc dễ hơn này. Nhưng mà tuy nhiên nếu mà mình giữ kim như thế và mình chỉ cho các bạn thì nó sẽ bị che mất kim và mũi móc. Đây là mình không làm vậy. Còn các bạn làm như thế thì đỡ kim ấy thì nó sẽ dễ hơn. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hết hàng để kết thúc cái hàng răng cưa của mình thôi. Đây là cái hàng răng cưa sau khi mình hoàn thiện bằng cách dùng mũi đơn ngược. Thì các bạn sẽ thấy cái mũi nó sẽ lồi hẳn lên như thế này. Tức là cái đường răng cưa ấy, nó sẽ cao hơn so với cái mũi bình thường. Và nó sẽ là rõ như vậy. Một cách khác để mình tạo thành đầu răng cưa đó là các bạn xoay kim móc. Cụ thể nhá, mình đi lên một bính này, các bạn móc một đơn như bình thường theo đúng chiều ngược kim đồng hồ đấy. Sau đó các bạn xoay kim nhé, các bạn xoay kim cũng theo chiều kim đồng hồ, xoay ở phía bên tay trái ấy. Sau đó thì mình móc một mũi đơn, thì các bạn cũng thế, các bạn lại xoay tiếp rồi móc một mũi đơn. Đây mình xoay lại nữa, nó hơi bị vướng dây thì các bạn xoay kim nhé, vòng quanh nhé, các bạn vòng quanh ngón tay như thế này để cho dây nó bắt sang á, rồi móc một mũi đơn. Tiếp tục như thế để mình xoay kim lại các bạn nhìn rõ hơn nhé. Một mũi đơn. Và cứ như thế thì các bạn sẽ xoay kim và móc cho đến hết hàng. Ở cái cách thứ hai này thì các bạn có thể nhìn thấy là nó sẽ bị làm cụp xuống. Nếu như các bạn không lỏng tay ra ấy thì nó sẽ bị co lại hơn này. Nó không phẳng bằng cái mà mình móc mũi ngược đấy ạ. Và cái mũi móc ấy, cái mũi móc này nó cũng sẽ phẳng hơn nhá, nó không bị gồ nó không gồ lên rõ như là cái mũi ngược này. Cái này nó sẽ phẳng hơn này. Các bạn có thể nhìn thấy bên này nó phẳng này, còn bên này nó gồ lên một chút. Cách thứ ba thì về cơ bản là mình sẽ làm giống cách thứ hai, chỉ là bây giờ cách thứ hai thì mình xoay kim, thì cách thứ ba này mình xoay cái miệng móc của mình. Đầu tiên thì mình cũng sẽ một bính đi lên này, sau đó móc một đơn vào mũi đơn tiếp theo. Các bạn sẽ xoay cái miệng móc của mình như thế này, rồi móc một đơn. Các bạn xoay tròn cái miệng móc ở bên dưới rồi mình móc một đơn thôi ạ. Và cứ lặp lại như vậy để tạo lên cái đường viền hình răng cưa nhá. Đây là sau khi mà mình móc xong ấy, thì các bạn thấy là nó cũng sẽ cụp vào. Thì để so sánh cái cách thứ ba với cách thứ hai này,
thì các bạn có thể nhìn thấy là về cái đường răng cưa ấy, thì nó đều phẳng như nhau. Đây ạ. Nó khá là giống nhau luôn đấy ạ. Cái này nó xoắn hơn. Cái này nó xoắn hơn, do vậy nó chắc mũi hơn và nó co lại nhiều hơn so với cái cách mà mình xoay kim. Vì cái này ấy, cái xoay kim ấy thì mình chỉ quấn có một thứ nó quay thôi, tức là cái mũi móc của mình nó xoay thôi, còn cái dây trên của nó, cái dây trên nó vẫn bình thường. Còn mình xoay cái này ấy, thì là cả mũi móc của mình và cái dây mà mình đang giữ ấy, nó đều xoay. Nhưng là cái này nó sẽ chắc hơn và nó thường nó sẽ co lại nhiều hơn, khít mũi hơn. Còn nếu các bạn móc lỏng tay ra thì nó cũng sẽ ít thôi. Còn riêng với cách đầu tiên thì nó khác biệt hẳn. Đó là các bạn có thể nhìn thấy là nó sẽ rất phẳng. Tức là nó không bị co lại, nó không co cái hình tròn của mình lại, mà nó sẽ phẳng như thế này. Trong khi cái này thì nó cục như thế này, thì cái này nó thẳng này. Đó. Và cái mũi móc đường viền của mình nó cũng sẽ gồ lên nhiều hơn so với việc hai cái cách xoay này. Xoay này nó rất là phẳng, còn cái này nó sẽ gồ lên. Như vậy thì tùy theo mục đích của các bạn mà các bạn chọn cho mình cái cách nào để móc cái đường răng cưa cho nó phù hợp nhất. Ví dụ như là mình móc lót ly chẳng hạn, thì cái này chắc chắn là phù hợp rồi, bởi vì nó sẽ giữ cho cái độ phẳng của lót ly và không bị co lại méo hình ấy. Còn cái này, hai cái cách này thì các bạn có thể làm khi mà mình móc mũ chẳng hạn, cái vành mũ mà các bạn móc vành cụp ấy, thì cái này nó cũng sẽ làm cho cái vành của mình nó sẽ cụp xuống, nó không bị vảnh lên. Còn xoay kim hay xoay mũ thì nó tùy thuộc các bạn thuận tay như thế nào, các bạn có thể làm như vậy đều được. Thì như vậy là tùy nhá, tùy vào cái mục đích cái sản phẩm của các bạn mà các bạn lựa chọn cho cách làm cho nó phù hợp. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình ấy. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.